Chào mừng mọi người quay trở lại Em Forex, mình là Minh. Và trong video ngày hôm nay chúng ta sẽ thay đổi không gian, chúng ta thay vì ở thành phố, thay vì ở văn phòng, chúng ta sẽ đến một cái nơi xa hơn, xanh hơn và chúng ta sẽ tươi mát hơn. Và rất là nhiều điều mình muốn chia sẻ với mọi người. Hello anh Minh, sao có anh ở đây nữa? Linh à, lâu lắm anh em mình gặp nhau đấy nhờ. Anh đang quay à? Không sao. Thì em bảo được đúng không? Được mà. Thì giới thiệu mọi người, đây là Linh, một cô em của mình từ khá là lâu rồi. Tuy nhiên rất là tình cờ anh em gặp nhau ở đây sau một cái thời gian lâu lắm rồi đấy nhở. Giờ đây em có gì thay đổi không? Có người yêu chưa? Cũng vẫn chưa có người yêu, chưa có gì mới. Nhưng mà ngày hôm nay thì bọn em cũng đang có một cái vấn đề mà muốn hỏi anh. Em với cả hội bạn em, nhân tiện các anh ở đây. Em à? Dạ. Thì chắc là em sẽ phải hỏi ý kiến anh một chút. Ok. Thế thì hai anh em mình lên trên kia uống nước, xong anh em mình sẽ bàn câu chuyện này luôn. Dạ. Lúc nãy thì Khánh Linh có hỏi anh câu chuyện gì ấy. Em muốn, ý là đang muốn hỏi anh một cái chuyện gì ấy, đúng không, mà mình chưa có nói được ấy, thì em có thể chia sẻ với anh được không? Đúng rồi, thật ra là anh em mình phải ngồi xuống đây với nhau, xong xung quanh giờ là cây cối các thứ, không khí mát lành như thế này, em mới có thể gọi là thoải mái để trải lòng mình được. Thật ra là em nghĩ là cũng như em, cũng có nhiều chị em là ở cái độ tuổi như thế này và cũng đang đi làm được khoảng một vài năm rồi, thì cũng sẽ có cho mình một khoản tiền để dành, một khoản tiền dư ra đấy. Và thật ra là từ trước đến giờ thì em cũng chưa bao giờ nghĩ đến việc đem tiền đấy đi để mà đầu tư hay là để làm một cái gì đấy để sinh ra lợi nhuận thêm cả. Nhưng mà tự nhiên hôm nay gặp anh Minh làm em lại nảy ra ý tưởng đấy, em phải hỏi anh ngay. Thực ra đấy là khá là có duyên đấy, bởi vì câu hỏi này anh rất là nhiều người hỏi, nhưng mà thực tế từ đấy là những cái người lạ, còn cái người quen anh thì thực sự chưa có ai hỏi anh, bạn bè anh rồi gia đình người thân chưa ai hỏi anh câu này. Nên thực sự anh khá là bất ngờ với câu hỏi của em, bởi vì trước anh chỉ nghĩ là mình chỉ đi làm đơn thuần thôi và mình chỉ có sáng đi tối về các thứ, bởi vì thực sự anh thấy công việc của em cũng khá là bận, còn không có thời gian dành cho bản thân nữa, đúng không? Bây giờ em thì vẫn sáng đi tối về, nhưng mà em đã có cho mình được khoảng thật ra là cũng gần 100 triệu tiền dư. Em đang muốn hỏi anh là tiền đấy có thể mang đi đầu tư cái gì cho nó sinh lời cho em nhiều tiền hơn. Anh nghĩ em có thể đầu tư bản thân sẽ là cái đầu tư tốt nhất. Cụ thể. Nhưng ý anh là mình có thể đầu tư kiến thức này chẳng hạn, rồi đầu tư vào sắc đẹp rồi các thứ nọ kia. Thì thực ra anh không biết khuyên gì em nhiều hơn, bởi vì anh làm chưa đến ngành này. Forex thì bản thân anh nghĩ là đây sẽ là một kênh nó có thể nó giúp em kiếm được lợi nhuận. Tuy nhiên nó sẽ không phải là những cái gì mà nó như là em đang tưởng tượng, đúng không? Bởi vì chắc chắn em có thể em thấy ở cơ quan của em mọi người đều đang đầu tư, đúng không? Thì kết quả mọi người thì như nào? Em thấy mọi người đầu tư như nào? Có tốt không? Tốt hay không thì thật ra em cũng không thể nào mà đánh giá từ cái nhìn chủ quan của em được. Nhưng mà em thấy là cũng có nhiều người nhá, như kiểu em chẳng hạn. Em thì em không bao giờ em tính đến những cái việc lớn như kiểu là mua xe, mua nhà. Nhưng mà em thấy là cũng có nhiều người trong một thời gian ngắn mọi người cũng có mua được xe xịn này, căn hộ này, đấy. Kiểu thế đúng không? Thực sự là những cái đấy là những cái gì mà nó là những cái màu hồng mà ai cũng nhìn thấy được rồi, ai cũng muốn tôi đầu tư ở đây, tôi sẽ mua một nhà này, tôi mua một xe này, biệt thự này, siêu xe, thứ nọ kia, đúng không? Thì cái đấy nó rất là nhiều người nhìn thấy được. Cái thực tế là màu gì ạ? Nhưng thực tế nó không phải là màu hồng, nó không phải là màu hồng, nó màu gì đó xám đi một tí, xám đi một tí. Tại vì thực tế anh nghĩ là mọi người sẽ chỉ cho em những lúc là người ta thắng được thôi, còn lỡ người ta thua thì người ta đâu có người ta kể với em, đúng không? Linh hôm nay chị vừa thua mất 5 triệu 10 triệu đâu, người ta chỉ thắng thôi, đúng không? Hôm nay chị vừa mua iPhone này, hôm nay chị vừa mua xe máy, người ta mua ô tô rồi, đúng không? Đó. Thì đấy nó sẽ là một câu chuyện, lúc nào anh nghĩ nó sẽ có hai mặt, và nó đầu tư nó sẽ rất là khó với một cái người mà gọi là không chuyên ngành trong nghề. Thứ nhất là bởi vì sao? Bởi vì em không có thời gian ở trong ngành này và em không có những cái thông tin đủ để em biết cái này. Khi em mua cái gì, em đầu tư ở đâu rất là khó. Thứ hai nữa là về anh nghĩ là cái sự kiên nhẫn khi tham gia cái mảng. Bởi vì hồi xưa công việc của em, anh nghĩ chắc em phải làm rất là nhiều năm mới được có cái vị trí rồi có cái kinh nghiệm như lúc này, đúng không? Thế nên nếu mà để đầu tư vào luôn mà để nó có lãi luôn thì anh nghĩ thực sự sẽ rất là khó. Đấy. Thì nếu mà em muốn biết những cái bước mà người mới như thế nào, đúng không? Ý em đang muốn người mới như nào đấy, đúng không? Thì anh nghĩ là với cái 100 triệu đấy của em thì đầu tiên là em không nên đầu tư hết 100 triệu đấy. Tức em phải giữ lại một cái gì cho mình, đúng không? Nhưng bây giờ em đầu tư 100 triệu, em thua hết 100 triệu thì bây giờ em cầm cái gì về? Có vẻ cũng mạo hiểm nữa cơ. Đúng không? Đấy, kiểu thế thì mình phải luôn có cái đường lùi cho mình. Anh nghĩ em phải nên bắt đầu với khoảng 10 triệu, 20 triệu. Tức là mình có thể bắt đầu với một con số nhỏ như thế. Đúng rồi. Chứ mình không cần phải những cái con số đao to búa lớn đâu. Lúc mình mất thì mình vẫn có thể vực lại được. Đấy. Thì đấy là cái mà anh nghĩ là em nên cân nhắc cái chuyện đó. Có thể lúc đầu mình sẽ không nghĩ đến chuyện mình kiếm lợi nhuận đâu, mà mình sẽ chỉ kiểu mình có những cái trải nghiệm trên thị trường này thôi. Những cái trải nghiệm về không phải về tâm hồn mà nó những cái trải nghiệm về cái giao dịch về cuộc sống đấy, kiểu như thế. Thì nó sẽ làm cho nó thoải mái hơn. Thì đấy, đầu tiên anh nghĩ là em nên bắt đầu với số tiền nhỏ. Thứ hai nữa là em nên tìm những cái sàn giao dịch uy tín. Thì những cái này thì anh có thể giúp được em, bởi vì hiện tại nó có rất là nhiều sàn mà em sẽ khá là bị rối đúng không?
Giống như kiểu bây giờ em đi mua xe, em đi mua nhà cái thứ thì có những cái nhãn hàng lớn thì em biết đúng không, thì ở đây cũng thế, em cũng nên đi tìm những cái nhãn hàng lớn, nhưng nó quá là nhiều thì anh sẽ giúp cho em cái này. Thứ ba nữa là sau khi em đăng ký được xong thì về việc mà giao dịch như thế nào rồi kinh nghiệm các thứ như nào thì bản thân anh đang có những cái lớp học và những cái video ở trên YouTube thì anh nghĩ là em thể xem được. Anh cũng có những lớp học á? Nhưng anh... mà em muốn anh kiểu kèm riêng cho em kiểu tức là một đấy à? Kèm một nhưng mà phải free kiểu anh em. Là em lại để đẩy anh vào cái tình thế khó rồi, bởi vì anh rất sẵn sàng anh có thể giúp được em, tuy nhiên là mình sẽ có phải một cái gì đó để thực ra anh không đòi hỏi cái gì em phải trả lại cho anh, mà ý anh là có cái cam kết gì đó, tức là anh sẽ mất thời gian thì anh cũng muốn em là phải có cái gì em nghiêm túc cho công việc này, đúng không? Chứ em không thể nào anh Minh ơi anh dạy cho em ok anh đồng ý một tuần anh dạy cho em thứ ba, thứ năm, thứ bảy ví dụ đấy, xong đến thứ ba hôm nay em học một thứ ba, thứ năm em bận đi chơi rồi, thứ bảy bạn trai rủ em đi chơi anh sẽ rất là chán cái người dạy, em cảm giác người dạy người ta không thể dạy em được nhiệt tình như thế đó. Nhưng mà em thật sự em đang rất là thắc mắc là đối với những người mà ngoài vùng phủ sóng như em nhá, không biết gì thì phải mất bao lâu để có thể làm quen rồi có thể bắt đầu thu được lợi nhuận từ cái bộ môn này? Anh nghĩ là em nên thay đổi cái quan điểm đấy đi một chút, bởi vì ai muốn đầu tư thì cũng sẽ có lợi nhuận đúng không? Nhưng mà thực tế cái thị trường này là ai bước vào thì người ta sẽ đều có bị thua lỗ. Tại sao? Tại sao? Tại vì không có kiến thức này, không có kiến thức này đúng không? Rồi không có kinh nghiệm, rồi không có bất cứ một cái người hướng dẫn gì đấy. Thì giống như kiểu bây giờ em làm em mở spa đúng không? Mà em không chọn địa điểm tốt này, em không có nhân viên tốt, em không có tất cả bất cứ kinh nghiệm gì thì em thua là cái điều chắc chắn đúng không? Thế nên là anh phải cho em thấy cái sự em cần phải thay đổi tư duy, đấy là đừng bảo anh Minh ơi em học xong thì em sẽ kiếm được bao nhiêu tiền, mà anh Minh ơi em sẽ tồn tại được trong này bao lâu, tức là em không bị thua hết số tiền đấy. Thì anh nghĩ nó sẽ mất khoảng tầm từ 6 tháng, còn nếu mà nhanh hơn thì có thể là khoảng 3 tháng. Thì em thể xem những cái video của anh thì nó sẽ rõ hơn. Anh có những cái series từ tập 1 đến tập 10 em để xem này. Còn nếu em muốn một khóa học thì ok, như anh nói anh sẵn sàng anh dạy cho em. Khóa học anh em. Đó, tình anh em, nhưng mà chúng ta sẽ phải nghiêm túc với nhau. Rồi nữa là sau khi em mở tài khoản rồi giao dịch các thứ xong thì có bất cứ vấn đề gì thì em phải hỏi anh, bởi vì có làm thì mới vỡ ra đúng không? Bởi vì chúng ta học lý thuyết chúng ta thấy rất là dễ, nhưng lúc chúng ta vào thực tế nó mới có chuyện nọ chuyện kia nó xảy ra đó. Thì nó sẽ đi theo những cái bước đấy, dần dần theo những cái bước đó. Và anh cũng có cái nhóm để mà hỗ trợ mọi người, thì anh có thể anh sẽ add em vào cái nhóm đó luôn để em để dần mình chưa cần giao dịch, chưa cần nạp tiền, mình chỉ cần xem mọi người hoạt động như nào thôi đó, tức là mình học qua những cái gì người ta hoạt động, thì anh nghĩ như thế nó sẽ là những cái bước đơn giản để em có thể tiếp cận với thị trường này. Còn cái chính là nên bình tĩnh, đừng nên tham. Càng tham em biết không, càng tham thì mình sẽ càng mất nhiều. Dục tốc bất đạt. Đúng rồi, dục tốc bất đạt mà ở đây mất tiền thì coi như là em sẽ mất hết tất cả đúng không? Em không cái nào em gỡ lại đúng không? 100 triệu ngoài là số tiền to mà. Đúng, to mà, đi làm bao lâu đúng rồi. Mình mà gỡ thì bao giờ mình gỡ hết được cái số tiền đấy, thế nên là mình phải bình tĩnh đó. Dần những cái chuyện như thế. Ngoài ra thì có gì anh có muốn dặn dò em nữa không? Anh chỉ dặn dò em đấy là gì, là nếu có gì em cần em tìm đến anh, bởi vì ngoài kia rất nhiều người có thể người ta đang muốn có ý định không tốt với em, cho người ta có thể lừa em, rồi người ta có thể nói chung ở đây nó rất nhiều cái hoạt động lừa, ví dụ người ta có thể lừa em để nạp tiền này, lừa em không cho em rút tiền này, rồi lừa em đánh để cháy tài khoản của em, rất nhiều cái khác đấy đúng không? Em phải cần những cái bài học đấy thì từ anh thì anh thể chia sẻ cho em những bài học đấy. Còn sẽ chắc chắn thôi, rất nhiều người liên hệ với em qua cái kênh này đó, giống như alo chị Linh ơi em có một cái tài khoản ở đây rất là hay, rồi em có cái deal này rất là hay em mời chị, nhưng mà anh nghĩ em nên xem xét kỹ những cái chuyện đó từ trước đó. Chứng tỏ là khi mà mình là một người mình chưa tham gia, mình đứng ngoài nhìn vào thì mình màu nghĩ hồng, là chỉ là toàn là màu hồng thôi, mọi người mua biệt thự, mua này mua kia. Thế nên là khi mà nói chuyện với anh thì em mới cảm nhận được là thật sự ra nó không phải là như thế. Đúng cũng rồi. Đổ mồ hôi xối nước mắt đấy chứ. Đúng rồi. Như trưa nay anh vừa ngồi ăn với cậu em đây thì gần như cậu không biết cái gì mà cậu lại đi vay mượn các thứ rất là nhiều nơi với khoản tiền bây giờ vay nợ rất là lớn, 30.000 đô, 600 triệu đến tận 700 triệu và bây giờ không có khả năng trả nợ thì không biết phải làm như nào đấy trong những tình huống đấy. Thì những câu chuyện đấy không ai kể cho em, chỉ có anh kể cho em những câu chuyện đấy thôi, để em có thể thấy được là nó không màu hồng đâu, thế nên đừng quá liều mạng ở đây. Nhưng mà hôm nay anh không chỉ kể cho em mà anh kể cho cả mọi người nữa đấy. Chết rồi, anh không giữ câu chuyện đấy là bí mật nữa rồi, không biết làm thế nào. Và thôi, đấy sẽ là cái bài học để cho ai phải nhìn thấy, để đó cho có những cái dự kiến trong tương lai sẽ tốt hơn đó. Thế của em thì sao? Thì sau khi em đầu tư ở đây thì dự định trong tương lai em nó sẽ như thế nào? Dự định trong tương lai của em á,
Tức là em có làm việc nữa không, hay là em sẽ đầu tư vào đây full 100% hay là như thế nào đấy, để cuộc sống về sau của em nữa như thế nào? Thật ra thì anh hỏi vậy cũng hơi khó. Nếu mà em đầu tư vào mà em cảm thấy là wow, thắng to em nghỉ việc luôn. Thôi nghỉ việc luôn, bye bye luôn. Bye bye luôn. Tầm này không chức gì nữa. Quan Đúng trọng rồi. gì? Thì nói chung là cái đấy nó còn phải tùy thuộc vào cái khả năng thành công của mình nữa. Nhưng mà nếu như em mà thành công vụ này thì bước 1 em sẽ phải cảm ơn anh Minh. Đúng rồi, không thể quên anh được đâu. Bước 1 cảm ơn anh Minh, và bước 2 là sẽ tiếp tục phát triển cái công việc này. Okay. Bởi vì nó sẽ, em nghĩ là khi mà mình tự làm chủ một cái gì đấy của mình, nó sẽ tốt hơn, thì nó sẽ linh động hơn cho mình về mặt thời gian cũng như là nhiều yếu tố khác trong cuộc sống. Ok, anh cũng nghĩ là nên như thế. Bởi đến thời điểm hiện tại, trước đây anh có những công việc ở ngân hàng, rồi có những công việc mà đi làm hành chính như em, thế xong bây giờ anh cũng đã tự do rất là nhiều kể về tài chính, về thời gian. Thì đây cảm giác rất là sướng đúng không? Ví dụ mỗi ngày em được lên đây em ngồi em chill sướng đúng không? Không phải đi làm, không phải các thứ nọ kia. Thực ra bây giờ anh đã đến cái giai đoạn là anh nghĩ là nếu mà anh nghỉ cái công việc hiện tại thì anh sẽ làm gì? Đấy. Thì anh có những cái dự định của anh, anh có thể lên một cái chỗ nào, sống một căn nhà ở trên xa sống Đà Lạt ở trên trên vùng sông đúng không? Để sáng có thể hái trồng cây rồi hái hoa rồi kiểu tưới nước đây kiểu thế. Xong rồi sáng vào làm bánh đúng không? Thay vì mình phải ngồi gõ văn bản, mình phải ngồi làm báo cáo thì bây giờ mình đi làm bánh này. Xong rồi sang mời Khánh Linh, hàng xóm của mình. Ôi sướng nhỉ. Khánh Linh này đấy, bởi vì biết đâu về sau Khánh Linh lại đầu tư cũng thành công như vậy, thành hàng xóm của anh ở trên đây đúng không? Đấy. Nói chung là khi sau này em mà nhiều tiền, chắc là em cũng, thật ra em cũng là một người không thích quá là sôi nổi, quá là kiểu ồn ào. Em cũng thích có một cuộc sống kiểu bình thường thôi. Happy, vui vẻ, thoải mái. Đúng rồi, happy ở bên ngoài cả bên trong ấy đúng không? Đúng luôn rồi, năng lượng đúng rồi. Và không phải bon chen, không phải lo quá nhiều về việc hàng ngày, cũng như kiểu là lo cái việc gọi là kiếm tiền hàng ngày ấy. Cái việc ấy nó là một cái vòng lặp tương đối là mệt mỏi. Và sau khi mình trải qua một thời gian ngắn, mình đã cảm thấy hơi mệt tí, hơi căng phết, lại làm đến mình già đi đúng không? Nếu mà đầu tư thành công thì chắc là sẽ có một cuộc sống tốt hơn đúng không? Chill kiểu thế. Thì đấy là những cái gì anh rất là mong muốn. Bởi vì sao anh muốn em đánh nó từ từ, đánh các thứ nó an toàn hơn. Bởi vì thực sự cái mục đích của anh là muốn về sau em sẽ thành công hơn rất là nhiều. Ở đấy mình sẽ thành hàng xóm của nhau đúng không? Sáng pha bánh nấu trà anh ra mời em rồi. Thế mục đích của anh là muốn em thành công hay là muốn làm hàng xóm của em? Thực ra nếu mà mình đạt được cả hai thì tốt. Còn nếu mà em thành công nhưng em không thành hàng xóm của anh thì anh vẫn happy mà đúng không? Okay. Miễn cái chính là em thành công, còn có thể anh ở đây với người nọ người kia thứ đi, nhưng mà đây anh vẫn vui mà. Của anh vẫn được làm bánh, vẫn được hái dâu hái quả đúng không? Thế tóm lại nói chung là ước mơ của anh là làm bánh thì có. Đấy, ước mơ anh ở chỗ xa rồi chill rồi không phải làm gì kiểu thế. Sống đấy vui thế mới vui nhỉ, đúng không? Nói chung là ngày hôm nay khi mà đến đây này có không khí rất là thích, thoáng mát trong lành, gặp được cả người anh mình ở đây nữa, lại còn có thêm cả những cái câu chuyện và những cái chia sẻ, những trải nghiệm, thật sự là một cái chuyến đi rời khỏi nội thành gọi là rất là đáng giá. Sướng đúng không? Sướng mà. Tại vì thực sự rất lâu lắm rồi anh không có cơ hội anh ngồi nói chuyện được với người ai, bạn bè cái thứ, ngồi không gian như này kiểu thế, suốt ngày chỉ ngồi cắm mặt vào điện thoại và máy tính thôi, đây kiểu thế rất là buồn. Thì cũng rất vui vì hôm nay có một buổi nói chuyện rất là thú vị với Khánh Linh, và chúc em sẽ thành công ở trong cái mảng đầu tư này, và đừng quên là nếu em thành công thì anh sẽ là người thầy đầu tiên của em. Em cảm ơn anh Minh, và em cũng hy vọng là em sẽ thành công để có một ngày quay trở lại làm tìm anh Minh để cảm ơn. Làm hàng xóm của anh. Cái đấy thì chưa biết. Ok, thế cảm ơn em rất là nhiều. Thì em có thể gửi lời chào mọi người và nhắn nhủ gì cho mọi người không? Và nhân dịp này thì Khánh Linh lời đầu tiên cũng muốn xin được gửi lời chào mọi người, cũng như là lời cảm ơn mọi người đã xem đến giờ phút này của video. Và Khánh Linh cũng rất là mong mọi người sẽ tiếp tục là những nhà đầu tư thành công trong sáng suốt, đúng không? Cuộc sống của mình, dù là trên thị trường tài chính hay là trong bất kỳ lĩnh vực nào khác. Ok, cảm ơn mọi người. Bye bye, xin chào.